Thưa quý vị và các bạn, bão số 13 Kanmati là cơn bão thảm khốc nhất châu Á năm nay và đang chuẩn bị đổ bộ Việt Nam. 신사숙녀 여러분, 태풍 칼맥이 태풍 13호는 올해 아시아에서 가장 파괴적인 태풍으로 베트남에 상륙할 준비를 하고 있습니다. Bão Kanmati, tên Philippines là Tino, là cơn bão chết chóc nhất đổ bộ Philippines năm 2025, khiến ít nhất 140 người thiệt mạng, nhiều người khác mất tích, phần lớn ở tỉnh Cebu, nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất. Theo các bản tin báo, quy mô của thảm họa do bão số 13 Kanmati gây ra tại tỉnh Cebu và các khu vực lân cận khiến nhiều người dân và quan chức địa phương bất ngờ. Philippines vốn thường chịu ảnh hưởng của bão, và Kanmati đã đổ bộ vào đất liền ở cường độ tương đương bão cuồng phong cấp 2, là cơn bão thứ 20 đổ bộ nước này trong năm nay. 태풍 칼맥이 필리핀에서는 티노로 알려짐는 2025년 필리핀을 강타한 가장 치명적인 태풍으로 최소 140명의 사망자와 수많은 실종자를 발생시켰으며 특히 가장 큰 피해를 입은 지역은 세부주였습니다. 태풍 보고서에 따르면 세부주와 주변 지역의 칼매기가 일으킨 재난의 규모는 많은 주민과 관계자들을 놀라게 했습니다. 필리핀은 원래 태풍에 취약한 지역인데 칼매기는 카테고리 2급 허리케인급의 위력으로 상륙하여 올해 필리핀을 강타한 20번째 태풍이 되었습니다. Dù không phải là cơn bão mạnh nhất trong năm đổ bộ Philippines, nhưng Kanmati di chuyển chậm, chút lượng mưa lớn xuống các thành phố và thị trấn đông dân cư. Các quan chức Philippines cho biết, hầu hết nạn nhân chết đuối do bão gây ra lũ quét và khiến mực nước sông dâng cao vượt mức nguy hiểm. Khu vực gần Leyte và các vùng phía Bắc Mindanao đều là những hòn đảo đông dân cư ở miền Trung Philippines, ghi nhận lượng mưa từ 150 đến 250 mm chỉ trong 24 giờ, cao hơn nhiều so với lượng mưa trung bình hàng tháng của tháng 11. Tại Cebu, địa hình gồ ghề dẫn nước mưa. Nước lũ thẳng vào các khu dân cư có hệ thống thoát nước kém. Tốc độ gió thường là yếu tố mà công chúng quan tâm và trên thực tế, đó cũng là cách các nhà khí tượng học phân loại bão. Nhưng nước gần như luôn là nguyên nhân gây tử vong số 1. Nhà dự báo thời tiết Taylor Wood của CNN lưu ý, tác động của bão số 13 Kanmati càng tồi tệ hơn do hệ thống thoát nước bị tắc nghẽn ở một khu vực vốn đã dễ bị lũ lụt và dường như do thiếu hiểu biết về các cảnh báo sớm. Phó Giám đốc Văn phòng Phòng vệ dân sự Philippines Betano Zafito Alego 4 cho hay. 칼마에기는 올해 필리핀을 강타한 태풍 중 가장 강력한 태풍은 아니었지만 느리게 이동하면서 인구 밀집 지역인 도시와 마을에 폭우를 쏟아부었습니다. 필리핀 당국은 익사 희생자 대부분이 태풍으로 인한 갑작스러운 홍수 때문이라고 밝혔는데 이로 인해 강수위가 위험 수준 이상으로 상승했기 때문입니다. 필리핀 중부의 인구 밀집 지역인 레이테 섬과 민다나오 북부 지역에는 단 24시간 만에 150에서 250mm의 비가 내렸는데 이는 11월 평균 강우량을 훨씬 웃도는 양입니다. 세부에서는 험준한 지형 때문에 빗물과 홍수가 배수시설이 미흡한 주거지역으로 직접 흘러들어갔습니다. CNN 기상예보관 테일러 워드는 일반적으로 사람들은 풍속에 대해 우려하고 실제로 기상학자들도 태풍을 분류할 때 풍속을 기준으로 하지만 사망의 가장 큰 원인은 거의 항상 물입니다.라고 지적했습니다. 필리핀 민방위청 부청장 베르나르도 라파엘리토 알레안드로 4세는 태풍 칼마에기 태풍 13호의 영향은 이미 홍수에 취약한 지역에 막힌 배수 시스템과 조기 경보에 대한 이해 부족으로 더욱 악화되었다고 밝혔습니다. Sau Philippines, bão Kanmati vẫn là mối đe dọa khi di chuyển qua Biển Đông hướng tới bờ biển Việt Nam. Cơn bão số 13 đã mạnh lên tương đương với bão cuồng phong cấp 4 và dự kiến đổ bộ vào miền Trung Việt Nam tối ngày 6 tháng 11. Trung tâm Cảnh báo bão Liên hợp GTVUC của Hải quân Mỹ cho hay, bão Kanmati tiếp tục mạnh lên khi di chuyển về phía miền Trung Việt Nam với sức gió lên tới 215 km/h. Theo tin báo mới nhất của Cơ quan Thiên văn, Địa vật lý và Khí quyển Philippines, PSA, chiều ngày 6 tháng 11, bão số 13 Kanmati đang di chuyển về phía Tây với tốc độ 25 km/h. Cơn bão có sức gió duy trì tối đa 165 km/h ở gần tâm và gió giật lên tới 205 km/h. Cơn bão mới nhất trên Biển Đông đang duy trì cường độ bão cuồng phong khi áp sát Việt Nam. Các nhà dự báo bão của Philippines cho rằng bão số 13 Kanmati sẽ suy yếu nhẹ trước khi đổ bộ
và suy yếu nhanh hơn nữa sau khi đổ bộ. 필리핀에 이어 태풍 칼메기가 남중국 해를 가로질러 베트남 해안으로 이동하면서 위협을 가하고 있습니다. 13번째 태풍인 칼메기는 카테고리 4급 허리케인으로 강화되었으며 11월 6일 저녁 베트남 중부 지역에 상륙할 것으로 예상됩니다. 미국 해군 합동태풍경보센터 JTWC는 태풍 칼메기가 베트남 중부 지역으로 이동하면서 계속 세력을 키우고 있으며 최대 풍속이 시속 215km에 달한다고 보고했습니다. 필리핀 기상청 PAGASA 21월 6일 오후 발표한 최신 태풍 정보에 따르면 태풍 칼메기는 시속 25km의 속도로 서쪽으로 이동하고 있습니다. 중심 부근 최대 풍속은 시속 165km이며 순간 최대 풍속은 시속 205km에 이릅니다. 남중국해에서 발생한 최신 태풍이 베트남에 접근하면서 허리케인급 강도를 유지하고 있습니다. 필리핀 태풍 예보관들은 태풍 칼메기, 태풍 13호가 상륙 직전에 다소 약화되고 상륙 후에는 더욱 빠르게 약화될 것으로 예측하고 있습니다. Ngay sau bão số 13 Kanmazi, bão Phung Muông, tên ở Philippines là Uwan, dự kiến mạnh lên và có thể trở thành bão cuồng phong cấp 3 hoặc 4, thậm chí siêu bão vào cuối tuần này, đe dọa gây thêm lũ lụt và thiệt hại cho các khu vực phía bắc đảo Luzon của Philippines. Trước bão Kanmazi, vào tháng 9, siêu bão Jagasa mang theo gió mạnh và mưa lớn đến Philippines, Đài Loan, Trung Quốc, Hong Kong, Trung Quốc đại lục và là cơn bão mạnh nhất trong khu vực Biển Đông trong năm nay. 제13호 태풍 칼메기에 이어 필리핀에서는 우한으로 알려진 태풍 풍엉이 세력을 키워 이번 주말까지 3, 4등급 허리케인, 심지어는 초강력 태풍으로 발달할 가능성이 있어 필리핀 루손섬 북부 지역에 추가적인 홍수와 피해를 야기할 것으로 예상됩니다. 칼메기 이전에는 지난 9월 초강력 태풍 나가사가 필리핀, 대만, 중국, 홍콩, 중국, 그리고 중국 본토에 강풍과 폭우를 몰고 왔으며 올해 남중국해 지역에서 가장 강력한 태풍이었습니다.